Thì cái máy này nó có những cái gì? Thì đây là cái mà mình bỏ cái cà phê vô đây. Thì mình dùng cái loại nào cà phê, với cái hộp cà phê bỏ vô đây thì ok, không có vấn đề gì hết. Ở đây nó có cái nút này thì đây. Rồi. Cái này thì mình có thể mình mở nó lên mình thử ha. Hai câu thì nó có thể từ 4 ounce cho đến 12 ounce thì mình có thể tăng giảm. Cái này nó đang báo là bỏ nước vô. Cái nút này nó có nút save, có nghĩa là energy saver, tiết kiệm. Rồi cái hộp nước thì nó khá là to, nó tới 75 ounce. Cái hộp nước này khá là to. Bây giờ mình test thử cái này như thế nào. Mình đổ nước vô đây. Cái này mình thích đó là cái hộp nước nó rất là to. Rồi bây giờ mình thử nó khoảng chừng 4 ounce ha. Ok, 4 ounce. Nó đang làm nóng ha. Đang làm nóng. Nó đang làm nóng. Ok, bây giờ là ready rồi. Giờ là ok nè. Mình đó. Rồi, hết rồi. Cái này mình thích nó cái là nó có luôn cái hộp này, mình bỏ cũng được, không á thì mình lấy cái chai cà phê này mình bỏ vô luôn. Đó. Nó không đủ nước là nó báo. Đây, ok. Rồi, xin chào các bạn.